Chào mừng các bạn quay trở lại kênh Forex, mình là Minh. Hôm nay là thứ bảy cuối tuần, sau một cái tuần giao dịch mệt mỏi thì chúng ta đã gặp lại nhau. Và đến hôm nay mình có thời gian mình đọc inbox và đọc những cái dòng comment và những cái câu hỏi của mọi người. Thì mình thấy có một bạn hỏi mình cái câu hỏi rất là hay. Thì nói qua về bạn ý đó là gì? Là bạn ý đã đầu tư vào thị trường này với một cái số tiền nó tương đối là nhỏ, mà khoảng 70 đô hay là 100 đô gì đó. Và sau khi các bạn giao dịch trong khoảng 3 đến 4 tháng thì bạn đã x2, x3 được tài khoản. Và bạn ý muốn hỏi mình là liệu bạn ý có thể bơm thêm được tiền vào để các bạn đánh cái tài khoản to được hay không? Đó. Và cái câu hỏi của bạn ý đặt ra đây là liệu khi mà chúng ta giao dịch Forex chúng ta có cần một cái tài khoản to để chúng ta kiếm được cái mức lợi nhuận tương đối là lớn, thì chúng ta có nên làm như thế hay không? Đó. Và mình có thể trả lời ngay cho các bạn đấy là gì? Đó là một cái điều cần, rất là cần. Chúng ta cần một cái tài khoản to để chúng ta có một cái kết quả lớn, một cái lợi nhuận lớn. Đấy là một cái điều hiển nhiên, Bởi vì nếu mà các bạn chỉ đánh mãi các bạn chỉ đánh những cái tài khoản nhỏ thôi thì mãi số tiền các bạn kiếm được nó chỉ là 5 đô, 10 đô, 15 đô, 17 đô thôi. Nó không bõ bèn gì với tất cả những cái điều mà các bạn bỏ ra thời gian, công sức, tiền bạc các bạn bỏ ra để nghiên cứu, đúng không ạ? Và tất cả chúng ta đều hiểu rằng thiếu vốn thời điểm ban đầu là một cái trở ngại, một cái khó khăn rất là khó mà giúp cho mọi người rất là nhanh nhản, nản chí khi mà mọi người tham gia giao dịch Forex cũng như là tham gia đầu tư bất cứ một cái kênh nào khác. Khi mà không có tiền thì chúng ta không thể có những cái mức lợi nhuận nó to được, và cái mức lợi nhuận nó cứ như kiểu là gọi là gì, nó cứ nhặt mỗi ngày nhặt với ít một, nó rất là nhỏ và sẽ làm cho mọi người nản chí đi dần. Và chính vì vậy trong cái video này ngày hôm nay mình sẽ chỉ cho mọi người thấy là nếu mà mọi người bước từ cái tài khoản nhỏ sang tài khoản to thì mọi người cần phải làm những cái gì và nó có những cái điều gì mà mọi người nên tránh. Đó, chúng ta sẽ tìm hiểu những cái điều đó trong cái video tâm sự ngày hôm nay qua những cái câu chuyện của mình đã từng trải qua, đúng không ạ? Và để bắt đầu mình sẽ cho mọi người thấy đấy là tại sao những cái mọi người thấy nó chỉ là những cái phần tảng băng nổi thôi, nó là những cái bức tranh màu hồng khi mà mọi người giao dịch cái tài khoản lớn thôi, đúng không ạ? Và chúng ta xem những cái lệnh giao dịch và những cái kết quả giao dịch ở trong những cái tài khoản lớn nó sẽ như thế nào. Như mọi người thấy ở đây những cái lệnh này đây, cái mức lãi ít nhất cái mức lãi của tài khoản lên 800-900 đô, còn ít của nó thì rơi vào đâu đấy khoảng 100 đến 300 đô cho một cái lệnh lãi. Thì đây là những cái con số mình thấy thực sự rất là ấn tượng với những cái người mới khi mà chúng ta bước chân vào thị trường này. Bởi vì sao? Bởi vì mỗi cái lệnh nhìn vào đâu đó chúng ta lãi đâu đấy khoảng 18 triệu, 20 triệu, còn ít chúng ta cũng cầm được về 4 triệu, 5 triệu để chúng ta tiêu xài và chúng ta có lãi mà, đúng không ạ? Ai cũng thích những cái màu xanh đó. Và đây là cái điều mà mình nói với mọi người rất là nhiều lần rồi. Đó là gì? Đó là khi mọi người bước chân vào cái thị trường này, cái đầu tiên của mọi người ấy, đấy là mọi người rất ham muốn làm giàu và mọi người muốn có cái tiền bằng mọi cách rất là sớm, rất là nhanh càng tốt. Nhưng chúng lại không chịu đầu tư thời gian, không chịu đầu tư công sức. Thế nên là có một cái, nhưng mà bù lại có một cái mình thấy này, đấy là đúng thật sự là không phải mê tín nhưng mà cờ bạc đãi người mới. Mình đã chứng kiến rất nhiều người anh em của mình, rất là nhiều bạn bè, rất là nhiều, nói chung rất nhiều những cái đối tượng khi mới bước chân tham gia thị trường này, họ không có một chút kiến thức nào, và họ nói chung họ không biết một cái gì cả, nhưng mà có thể là do họ may mắn, họ cũng học một vài cái phương pháp đơn giản và họ chỉ theo những phương pháp đấy thôi, và cộng với cái sự may mắn của họ, và thêm nữa là có một vài trường hợp thì họ tìm được những cái nhóm mà bắn tín hiệu tốt. Thì bởi vì chúng ta mới bước chân vào thị trường mà nên chúng ta rất hăng hái để vào lệnh, chúng ta rất hăng hái liên tục để vào lệnh, có signal chúng ta vào lệnh liên tục. Và những cái người đấy bằng một cách may mắn nào đấy thì người ta x2, x3 được tài khoản sau khoảng 2 tháng, 3 tháng gì đó. Nhưng cái số tiền thực tế mà mọi người cầm về nó chỉ rơi vào đâu đấy khoảng 100 đô đến 200 đô thôi. Bởi vì cái tài khoản mọi người khi mà tham gia thị trường đó thì cái tài khoản đó không phải tài khoản lớn, và tất cả mọi người đều, chính vì thế nên mọi người đều nghĩ là đánh ở cái thị trường nó rất là dễ và rất là đơn giản. Thì thay vì chúng ta đánh những tài khoản nhỏ để chúng ta bơm tiền vào những tài khoản lớn, thay vì chúng ta đánh tài khoản 100 đô, 200 đô, chúng ta đánh vào thành tài khoản 10.000 đô, 20.000 đô thì chúng ta sẽ mức lãi cực kỳ khổng lồ, đúng không? Một mức lãi cực kỳ ấn tượng, đúng không ạ? Và đó là những cái trường hợp mọi người, và mình cũng có những cái kỷ niệm về cái việc như mọi người khi mà mình bước chân tham gia vào thị trường này. Đó là gì? Đó là khi mà mình bước chân tham gia vào thị trường, mình cũng gần như là coi trời bằng vung và coi mình là bá chủ thiên hạ. Bởi vì sao? Bởi vì trước đấy mình đã dành khá nhiều thời gian để mình nghiên cứu tài liệu, mình đọc tài liệu, mình đã khắc phục những cái ưu điểm, những cái nhược điểm của mình, đọc những tài liệu nước ngoài liên tục, rèn luyện trên những cái tài khoản demo, và
sau suốt cái quá trình giao dịch đó của mình có nhìn lại cái trạng thái giao dịch và cái lịch sử giao dịch của mình thì thực sự kết quả nó không phải là tồi, khi mà mình cũng x2 x3 được tài khoản, x2 x3 được tài khoản. Và mình nhớ không nhầm thì rơi vào đâu đấy, có một cái thời điểm nào đấy thì cái mức lãi cao nhất của mình đã x5 được tài khoản, rất là khủng khiếp đúng không ạ? Và lúc ấy trong đầu nó bắt đầu nó có suy nghĩ là bây giờ mình là bá chủ thiên hạ rồi, mình kinh rồi, đánh lệnh market nó phải sợ mình đúng không? Thế bây giờ mình không cần phải đánh những tài khoản demo nữa, không cần phải đánh những cái tài khoản 100 đô nữa. Bây giờ mình đánh cái tài khoản 10.000 đô đi, mình đánh tài khoản 20.000 đô đi. Đánh những tài khoản đó 10.000 đô thì mình cầm về được 20.000 đô, còn 20.000 đô cầm về được 40.000 đô, đúng không ạ? Tức là 400 triệu cầm về được 800 triệu, quá là ngon đúng không ạ? Đó, đấy là cái ước mơ của mình ở cái thời điểm đó. Nhưng sự thực nó không phải như là mơ như vậy. Chắc chắn cái sự thật nó không phải như là mơ, và mình sẽ kể tiếp cho các bạn chuyện gì nó xảy ra. Đánh cái tài khoản lớn, đấy là một cái sự thật phũ phàng của mình. Nó không phải là dễ như cái tài khoản nhỏ, và mình đã sa chân ngay từ những cái ngày đầu. Bởi vì sao? Nó là sa chân ngay từ cái suy nghĩ, ngay từ cái mindset của mình ấy, là đánh tài khoản nhỏ rồi thì cứ mở tài khoản lớn thì chắc chắn là chúng ta sẽ làm giàu được từ Forex, đúng không ạ? Đây là một cái suy nghĩ mình nói mọi người. Sai, nó quá là sai. Sai hơn cả cái việc mà mọi người nghĩ cái thị trường này nó có thể nó dễ kiếm tiền. Đó. Và đây là thực sự là một cái suy nghĩ rất là ảo tưởng mà mọi người cần phải bỏ ra khỏi trong đầu khi mà bất cứ khi nào mọi người có một cái suy nghĩ tương tự như thế, đúng không ạ? Mà mọi người cần phải bỏ ra những cái suy nghĩ ra khỏi trong đầu. Đây là kết quả mà mọi người có thể nhìn thấy. Không còn những cái lệnh mà lãi 1.000 đô, 2.000 đô nữa, mà thay vào đó là những cái lệnh mà lỗ đến 5.000 đô, 6.000 đô. Những cái lệnh lỗ rất là nhiều, 8.000 đô đó. Những cái lệnh gồng lỗ rất là nhiều. Khi mà chúng ta giao dịch với tài khoản lớn thì mình nhắc lại, cái áp lực tâm lý nó lớn hơn rất là nhiều khi mà mọi người giao dịch với cái tài khoản nhỏ. Cực kỳ nặng nề, thực sự như thế, cực kỳ nặng nề. Gọi là gì nhỉ? Tiền bạc, khi mà dính đến tiền bạc ấy, nhất là cái số tiền lớn ấy, thì nó như một con quỷ, nó thôi thúc cái bản thân của chúng ta, và nó trở nên nó kiểm soát được cái tâm trí của chúng ta. Và gọi là sao, tất cả những cái suy nghĩ của mình nó đều đã bị mất đi, và nó không còn để tỉnh táo và để linh hoạt nữa. Và lúc đấy những cái người mà nó điều khiển chúng ta để vào lệnh, đấy là những cái sự mà lòng tham và cái sự mất lý trí của chúng ta. Và chúng ta cứ vào lệnh liên tục, và tất cả những cái gì chúng ta làm là chúng ta cống tiền cho market thôi. Và tất cả những cái quy tắc, tất cả những cái kỷ luật mà chúng ta đã rèn luyện khi chúng ta đánh cái tài khoản nhỏ thì lên tài khoản lớn nó không còn là một cái dễ để tuân theo, rất dễ để thực thi nữa, đúng không ạ? Và mình nhớ là những cái lệnh khi mà mình vào cái tài khoản lớn ấy, những cái lệnh khi mà mình vào những cái tài khoản lớn ấy, bởi vì thời điểm đấy mình đánh cái con vàng và mình đánh cái lót con vàng đánh rất là to, không phải đánh những cái lót mà cỡ không mấy lót đâu. Đánh hồi đấy đánh đâu đây khoảng ít thì khoảng một lót, ít nhất là một lót. Và mình vẫn nhớ y nguyên cái cảm giác khi mình đánh cái tài khoản lớn và vào những cái lót to, đó là gì? Là lúc đầu rất là phấn chấn, lúc đầu mình rất là phấn chấn, rất là hưng phấn, bởi vì rất là tự tin mà cứ vào lệnh to đi thì chắc chắn mình sẽ có mức lợi nhuận rất là lớn, đúng không? Nhưng ngay lập tức mình bị cuốn vào cái dòng xoáy giao dịch đấy, và hai mắt dường như lúc nào cũng dán vào trong điện thoại, dán vào trên máy tính, đi đâu làm gì nó cũng phải dán vào trên điện thoại, trên máy tính. Thậm chí đến có những cái thời điểm mà các bạn không biết là ăn cơm mình cũng phải bê được bát cơm ra ngồi trước cái màn hình máy tính, bê được trước màn hình máy tính. Rất là buồn và rất là căng thẳng, thực sự rất là căng thẳng. Và cái Forex lúc đấy nó sẽ như là một cái gia vị của mình cho cái bữa cơm của mình ngày hôm đó. Nếu mà những cái lệnh của mình nó là những cái lệnh xanh ấy, thì mình rất là vui, thậm chí vui mức có thể không cần ăn cơm, có thể ăn ít thôi, bởi vì thấy tiền trong tài khoản nó nhảy lên rất là nhiều, mấy trăm đô, thậm chí lên 1.000 đô trong cái lệnh thắng đánh con vàng. Cái biên chạy của nó rất là rộng, và khi mình thắng mình ăn được rất là nhiều. Tuy nhiên đến khi mà lệnh của mình nó thua thì sao? Rất là buồn, và mình cảm thấy ăn nó không còn ngon miệng, nó đúng theo cái nghĩa đen luôn, mất ăn mất ngủ, ăn không cảm thấy ngon và ngủ nó không được yên giấc đó. Và cái việc mà mình cảm thấy mình đã làm ở thời điểm đấy là mình trade rất là nhiều ở trên cái tài khoản nhỏ, nhiều hơn rất là nhiều khi mà mình đánh trên tài khoản nhỏ đó. Rồi ví dụ cái tài khoản nhỏ mình có thể mình đánh
rất là kỷ luật khi mà có những entry tốt mình vào lệnh, thì những cái tài khoản lớn là mình vào lệnh bất cứ lúc nào, và cái entry nó không còn là một cái nghĩa lý gì nó quá là quan trọng nữa, Và hai nữa đó là gì, khi mà các bạn đánh cái tài khoản lớn, lúc đấy nha, mình vẫn tuân thủ hoàn toàn theo những cách mình đánh tài khoản nhỏ, theo những cái mô hình, những cái hệ thống giao dịch mình đã set up ở tài khoản nhỏ. Tuy nhiên khi sang đánh cái tài khoản lớn, nó thực sự một cái điều nó trái ngược lại hoàn toàn, nó một cú sốc tâm lý với mình rất là hoàn toàn. Ví dụ như cái hệ thống giao dịch đấy của mình, khi mình đánh cái tài khoản nó luôn đem lại một cái mức lợi nhuận rất là tốt, nhưng khi sang tài khoản lớn thì sao? Có thể là lúc đấy cái thị trường nó không còn đúng nữa, và cái hệ thống giao dịch của mình nó không còn phù hợp với thị trường nữa. Nhưng mà em nói mọi người rất là nhiều lần, bất cứ một cái hệ thống giao dịch nào đi chăng nữa, nó chỉ có thể phù hợp với một cái giai đoạn của thị trường nhất định thôi. Và khi mà thị trường nó thay đổi thì bắt buộc mình phải điều chỉnh cho hệ thống giao dịch của mình nó thay đổi. Nhưng ở thời điểm đấy mình vẫn có một cái niềm tin là hệ thống giao dịch của mình nó vẫn là bá chủ thiên hạ. Bởi vì sao? Mình đánh ở tài khoản nhỏ của mình rất là lâu rồi, đánh ở tài khoản demo của mình rất là lâu, và nó đem lại cái lợi nhuận cho mình rất là cao. Và sang cái tài khoản lớn nó thua 1-2 lần đầu. Thua là gì? Thua là do stop loss, thua là do mình vào lệnh nó không tốt, vào lệnh entry nó không ổn đó. Nhưng mà mình vẫn không tin, mình vẫn tin vào cái bản thân cái hệ thống giao dịch của mình hơn, và cứ thế mình cứ đánh, cứ thế đánh liên tục, áp dụng tất cả những cái gì chúng ta học ở trong những cái tài khoản nhỏ. Và kết quả là gì? Như mọi người đã thấy là cái tài khoản lớn nó càng ngày cái số dư nó âm nó càng mạnh lên, và cái việc như thế nó cứ diễn ra liên tục cho đến một cái thời điểm mà mình nhận ra rằng đó là gì, cái việc mà các bạn chuyển từ cái tài khoản nhỏ sang một cái tài khoản lớn ấy, thì nó giống như việc các bạn là đang từ một cái võ sĩ hạn ruồi, một cái võ sĩ nó rất là nhỏ bé thôi, các bạn bước lên một cái đấu trường nó rất là to lớn, và bạn thực sự là các bạn bị choáng ngợp khi mà giao dịch với cái tài khoản lớn này, thực sự rất bị choáng ngợp khi giao dịch với tài khoản này. Nói cho các bạn biết cái cảm giác của mình lúc đó. Và mình nhìn lại mình thấy đúng là lúc mình đánh những cái tài khoản nhỏ, những cái lệnh thắng của mình thắng thì mình đúng là mình thắng ít, nhưng ngược lại những cái lệnh thua của mình nó chỉ thua đâu đây, nó thua khoảng 1 đô 2 đô thì tính ra coi như mình mất một bữa cơm, mình mất một bát phở, nó không là gì. Nhưng khi mà các bạn đánh những tài khoản lớn, chỉ cần nó chỉ cần giá nó chạy khoảng 1 pip thôi là cái tài khoản của bạn nó đã âm đến khoảng vài trăm đô rồi. Đối với những cái lot mà mình đánh rất là lớn, cái tài khoản âm vài trăm đô, cái cảm giác các bạn là vào lệnh xong các bạn mất khoảng 4 triệu 5 triệu để làm sao mà chịu được, đúng không? Vào một lệnh mất 4 triệu 5 triệu, nếu mà càng giữ cái lệnh đấy nó lên thậm chí mất 20 triệu 30 triệu, 20 triệu 30 triệu. Và chưa kể những ngày mà con vàng nó biến động rất là mạnh, như mình có nhớ là những cái lệnh mà nó âm đến khoảng 50 triệu, âm 50 triệu trong vòng chỉ chưa ở đây đến 5 phút. Thì thử hỏi các bạn làm cái nghề gì nó có cái mức độ nó nguy hiểm và rủi ro là như thế, đúng không? 50 triệu mất trong vòng 5 phút, mất 50 triệu trong vòng 5 phút đó. Và nhớ lại những kỷ niệm buồn, mình thực sự cũng cảm thấy rất là nao núng và rất là buồn. Bởi vì cái cảm giác đấy, cái cảm giác thời điểm nó lại ùa về, cái cảm giác hồi hộp, nao núng, không muốn làm bất cứ cái gì khác lại ùa về ngay tại cái thời điểm này khi mà mình đang kể chuyện với các bạn đó. Các bạn cứ nhớ cái câu nói của mình, đó là gì? Khi mà các bạn đánh cái tài khoản lớn mà mỗi lần giá nó chạy các bạn mất đến 10 triệu 20 triệu trong vòng 1 phút 2 phút 5 phút, các bạn có chịu được những cái điều đấy hay không? Đó, các bạn có chịu được những cái điều đó hay không? Thì các bạn hãy nghĩ đến các bạn đánh cái tài khoản lớn đó, đúng không ạ? Và tất nhiên sau tất cả những cái chuyện đó, mình đã nhận ra được là mình cần phải sửa những cái gì, và mình cần phải bổ sung những cái gì để cái tài khoản lớn của mình nó an toàn hơn và nó hoạt động nó hiệu quả hơn. Chắc chắn là mình đã làm được cái điều đó để mình có được cái bước tiến của mình ở ngày hôm nay đó. Và mình sẽ chỉ cho các bạn cái cách mà mình khắc phục cái việc của mình, khắc phục những cái sai lầm khi mà mình đánh những cái tài khoản lớn như trên, khắc phục tâm lý khi mà mình đánh cái tài khoản lớn, để tâm sự với các bạn, để trải lòng cho các bạn, để các bạn biết là khi mà các bạn đánh tài khoản lớn các bạn cần phải làm gì và các bạn nên làm gì đó. Thứ nhất, đây là cái quan điểm cá nhân của mình. Thứ nhất đó là đánh tài khoản lớn mình đã chuyển sang mình đánh những cái khung giờ lớn hơn, và mình không đánh những cái khung giờ nhỏ hơn nữa. Bởi vì mình luôn mình nhìn nhận lại cái hệ thống giao dịch mình có sửa đổi, và mình tin vào những cái setup của mình, tin vào những entry của mình, và tin vào cái cách mà cái việc take profit và cái stop loss nó hoạt động, và mình đánh trên những khung giờ lớn thôi. Để làm gì? Mình không quan tâm đến những cái biến động của những khung giờ nhỏ nữa, không quan tâm đến giá của những cái khung giờ nhỏ nữa. Nó có thể đi lên, nó có thể đi xuống, đi lên đi xuống, nhưng nó sẽ không làm ảnh hưởng đến tâm lý, không làm ảnh hưởng đến tài khoản của mình nữa. Và
mình có thêm nhiều thời gian để mình nghiên cứu, mình thay đổi cái hệ thống giao dịch của mình học thêm những cái phương pháp mới để nó hoàn thiện hơn, nó tốt hơn. Đó là cái cách đầu tiên, đó là mình phải hạn chế đánh lệnh càng ít càng tốt. Tức là chúng ta phải theo được những cái khung thời gian mà mình đã chọn, chứ mình đừng vào lệnh những khung thời gian lớn và mình lại liên tục mình theo dõi chart những khung thời gian nhỏ. Như mình nói mọi người, nó sẽ ảnh hưởng đến tâm lý của mình rất là nhiều. Và cái điều thứ hai mà mình nhận ra mình cần phải làm đó là gì? Là tất cả những cái phần lãi và phần lỗ mình đều tính bằng phần trăm hết. Mình không tính bằng số tiền đối nữa. Thì tính bằng cái phần trăm nó sẽ có ưu điểm là nó sẽ quản lý được cảm xúc của mình tốt hơn. Ví dụ các bạn đánh với tài khoản 50.000 đô thì nếu mà mỗi lệnh các bạn thua mất 1%, nó sẽ rơi vào khoảng 500 đô, đúng không ạ? 500 đô là một số tiền lớn. 500 đô tức là 10 triệu, khoảng 12 triệu gì đó. Nó là một cái số tiền lớn nếu các bạn tính ra số tiền đối. Nhưng nếu các bạn tuân thủ quy tắc và tuân thủ kỷ luật và tuân thủ cách tính theo số phần trăm thì 500 đô chỉ là 1% tài khoản, 1% tài khoản nhé. Và kể cả các bạn mất có 1% tài khoản thôi, các bạn vẫn có, chắc chắn các bạn vẫn còn rất là nhiều cơ hội để các bạn về bờ. Và đừng vì cái 1% đó, khi mà các bạn quy ra cái số tuyệt đối là 10 triệu, 20 triệu để làm các bạn đau đúng. Đó, chắc chắn là như thế. Cái tiếp theo đó là gì? Chắc chắn các bạn phải nói đến đấy là kiên nhẫn và các bạn kỷ luật. Kiên nhẫn và kỷ luật luôn là những cái danh từ, những cái tính chất mà mình luôn nhắc nhở mọi người. Luôn luôn phải kiên nhẫn và luôn luôn phải kỷ luật. Luôn luôn tuân theo những cái gì chúng ta làm. Đó là ba cái. Còn cái thứ tư mình hay nói một cái đấy, nó là một cái bí kíp của mình. Đó là gì? Khi các bạn cảm thấy các bạn đánh cái tài khoản lớn nó nghẹt thở, các bạn không thể chịu được khi các bạn đánh tài khoản lớn, thì cách các bạn làm là gì? Đó là mình nói ra mình nghĩ các bạn sẽ cười, nhưng mà thực sự đó là gì? Đánh tài khoản nhỏ hơn và hạ thấp cái tiêu chuẩn các bạn đi. Đó. Thay vì các bạn đánh tài khoản 50.000 đô, các bạn không chịu nổi nhiệt, các bạn không chịu nổi căng thẳng, thì các bạn làm gì? Các bạn đánh lui xuống tài khoản 30.000 đô, tài khoản 20.000 đô thôi, và hạ thấp cái target của bạn xuống. Thay vì cái target cao như thế, bây giờ các bạn hạ thấp cái target của bạn xuống và các bạn phải làm một cái cách gì đó, hoặc bạn thay đổi cái suy nghĩ, thay đổi cái mindset để các bạn bằng lòng với những cái gì các bạn có thể đạt được. Và trong cái thời gian đó các bạn đánh cái tài khoản đó và các bạn làm quen được cái hệ thống giao dịch, làm quen được cái tâm lý, làm quen được cảm xúc, thì sau đó các bạn lại có thể các bạn nâng dần lên. Thì coi như cái bước lùi về kia nó sẽ là một cái bước đệm, một cái bước lùi để các bạn tiến được xa hơn. Đó, đúng không ạ? Và đây là 4 cái bước, 4 cái phong cách để mà mình xử lý tất cả những cái vấn đề khi mà mình gặp phải mình đánh tài khoản lớn. Đó, mình xin nhắc lại các bạn, đó là gì? Thứ nhất, đó các bạn hạn chế sử dụng những cái khung thời gian ngắn và hạn chế xem điện thoại liên tục. Thứ hai là gì? Thứ hai, các bạn nên tính tất cả bằng phần trăm, không dùng số tuyệt đối nữa. Thứ ba, đó nhất là các bạn phải kỷ luật và các bạn phải tuân thủ theo những cái gì các bạn đặt ra. Và thứ tư là gì? Phương pháp cuối cùng khi mà tất cả những cái phương pháp trên không còn hiệu lực, đó là hạ cái tài khoản lớn xuống và không đánh những tài khoản lớn nữa, mà chuyển sang thành một cái tài khoản nhỏ hơn một chút, để chúng ta có những cái bước đệm, chúng ta hoàn thiện tất cả những cái chúng ta còn thiếu để chúng ta bước sang một cái bước mới, chúng ta giỏi hơn, chúng ta tốt hơn. Đó, đúng không ạ? Đó, đây là tất cả những cái bước mà mình chia sẻ với mọi người, và hy vọng nó sẽ là cái bài học cá nhân của mình, cũng như là cái bài học để giúp cho mọi người cảm thấy tốt hơn, mọi người cảm thấy thoải mái hơn khi mọi người đánh cái tài khoản lớn. Rất cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình ngày hôm nay, và hy vọng là tất cả những cái chia sẻ của mình khi mà ở trong cái video này giúp bạn hiểu rõ hơn về thị trường, hiểu rõ hơn về những cái khía cạnh không phải là màu hồng của thị trường, để các bạn có những cái sự chuẩn bị tốt hơn, để các bạn có những cái tâm lý nó vững hơn khi các bạn bước vào thị trường. Đó. Và rất vui khi được gặp lại các bạn trong những video lần sau. Hẹn gặp lại các bạn.